Chào tất cả các bạn, tôi là Yapa, tôi đến từ trang web tiểu xuyên.wordpress.com. Ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để sử dụng các cái API mà có các cái format mà Traffic không hỗ trợ. Tôi sẽ dùng API ví dụ là từ trang apixu.com. Đây là địa chỉ API này. Như các bạn đã thấy thì cái API này thì chỉ có duy nhất một thông số thôi, đó là thông số thành phố ở đây. Bước đầu tiên thì chúng ta sẽ tạo một cái flow mới tại trang forexo.com, blank flow. Click vào dấu cộng để tạo một chapter mới. Chọn webhook và http. Next. Tại bước test này thì tôi sẽ sử dụng test bằng cách là dùng trình Chatfield. Quay lại Chatfield dashboard này. Tôi sẽ có một cái block là block user input. Đây sẽ là block để tôi sẽ hỏi xem là cái thành phố muốn dùng để tra cứu thông tin thời tiết là gì. Tôi sẽ tạo một cái user input lưu là city. Bước tiếp theo là tạo một cái JSON API support này, unpack rồi deploy plugin này, quay lại copy cái webhook URL. Thông số đầu tiên mà chúng mình sẽ phải gửi đi đó là thông số check your user ID. Thông số thứ hai mình cần gửi đi là thông số thành phố mà mình đã hỏi ở câu trên. Ok. Bây giờ chúng mình sẽ test luôn cái này. Được vào ví dụ là Hà Nội này. Đó, rồi rồi. Đã receive rồi. Next, save. Tiếp theo là chúng mình sẽ get cái thông tin từ cái API. Tiếp tục chọn webhook và http. Cái request URL này thì chúng mình sẽ dùng cái URL ví dụ là cái cooling weather này nhá. Thông tin thành phố là thông tin biến đổi theo lựa chọn user input nên mình sẽ thay bằng cái này. Next. Bước cuối cùng là bước sẽ lưu các cái thông tin lấy được từ cái API vừa rồi tới Chatfield. Tiếp tục chọn webhook và http. Lần này request URL thì chúng ta sẽ dùng cái URL để post lại về Chatfield. Thay thế các thông tin là bot ID này, Facebook ID thì thay bằng check user ID lấy từ webhook. Token thì lấy ở đây. Cuối cùng block ID thì sẽ là cái block ID của cái block hình răng mà mình sẽ dùng để xử lý thông tin. Post này, chọn là property.
đưa những cái attribute mà mình cần vào đây. Đầu tiên thì tôi sẽ chạy thử đã nhá, để xem là cái API này nó sẽ có hình thù như thế nào. Ở đây có rất là nhiều các cái value, nhưng cái thông tin tôi cần thì tôi nghĩ là chỉ cần dùng một cái value thôi. Ví dụ như tôi sẽ dùng cái tem C này, cái text này, và cái humidity, độ ẩm. Copy lại vào đây. Đầu tiên là cái tem C này thì chúng mình sẽ xem cái tem C này là có những cái gì nhá. Cái tem C này thì nó nằm trong cái value mẹ current. Để thay thế thông tin nếu là có dấu hay dấu nháy nhá, có dấu nháy ở mỗi bên, lấy từ data này, chồng mẹ current này, phân cách chồng mẹ với chồng con bằng hai dấu gạch chân. Copy tên C vào đây, enter. Thay thế là một số text. Thì trường text này thì nó nằm trong trường condition nằm trong current. Sẽ copy tất cả đầy đủ từ current này, tiếp theo là condition này, cuối cùng là text. Humidity thì nằm trong current thôi. Header là content type, application là chó business, next step. Bước cuối cùng là active cái flow này. Bây giờ thì quay lại schedule thì chúng mình sẽ đưa các cái thông tin mà mình thích vào cái block design này. Ví dụ là đường này, can xong rồi. Bây giờ chúng mình chạy thử nhá. Hà Nội. Yeah, thế là xong rồi. Chúc các bạn thành công.